Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến kênh của mình. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn móc một mặt kẹp hình ngôi sao, mặt cười. Đầu tiên mình sẽ móc vào đây là 10 mũi móc xích. Móc vào đây cho mình là các mũi móc đơn, mình sẽ đổi sợi len màu đỏ và tăng lên. Hàng thứ hai, hàng thứ ba mình sẽ sử dụng dần len màu tím. Hàng thứ tư mình sẽ sử dụng phần len màu hồng. Phần ngôi sao này thì mình sẽ móc vào đây là 10 mũi móc đơn trong vòng tròn ma thuật. Sau đó mình sẽ móc vào đây mũi móc đơn, mũi ngược kép, mũi kép đơn, mũi kép đôi và 2 mũi móc xích. Mình sẽ lặp lại tương tự phần cánh ngược còn lại. Sau đó mình sẽ khâu mắt, khâu miệng cho phần ngôi sao này. Phần len mình sử dụng ở đây là len Mikoton. Nếu các bạn thích video này thì hãy cho mình một like, một share, một subscribe nhé. Nào, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Mình cần chuẩn bị các nguyên liệu vật liệu sau đây: một cọng len màu đỏ, một cọng len màu xanh lớp biển, một cọng len màu vàng, một cọng len màu hồng, một cọng len màu tím, một cây kim, một cây móc và một cây kéo. Mình sẽ tạo nguyên thật. Về cho mình mời một học sinh. Mũi đầu tiên mình sẽ móc vào đây một móc đơn. Cho mũi thứ hai này nữa, một mũi móc đơn. Mình sẽ lặp lại tương tự như thế, mỗi chân mũi sẽ là một mũi móc đơn. À, mình sẽ đổi sợi len màu đỏ. Sẽ đổi sợi len màu đỏ. Cho mũi đầu tiên sẽ bắt vào đây một móc đen. Mũi thứ hai, hai mũi móc đơn cùng một chân. Mũi tiếp theo, mỗi chân mũi sẽ là một móc đơn.
Rồi, mình sẽ đổi sọt lên màu tím. Cho mũi đầu tiên một mũi móc đơn, cho mũi thứ hai hai mũi móc đơn và mũi chân. Mình sẽ lặp lại tương tự như thế. Sau đó mình sẽ lấy sẽ lên một quả. Mình sẽ lấy sẽ lên một hồi nữa. Sẽ móc vào đây là câu một móc lên.
Và mình sẽ lấy sợi đen màu vàng. Mình sẽ tạo một vòng tròn nha thật. Không lên cho mình một móc xích. Móc xích. Ông vào đây cho mình với một kép đêm. Mình sẽ móc vào đây 10 mũi kép đơn. Sau đó móc lên cho mình một bộ móc xích. Sau đây cho mình một bộ móc đơn. Thì bộ tiếp theo móc lên một mũi nhỏ kép. Một mũi kép đơn. Một mũi kép đôi. Sau đó móc vào đây 2 mũi móc xích, 1 mũi kép đôi, sẽ móc vào đây 1 mũi móc trượt, móc vào đây cho mình 1 kép đôi. Tiếp tục móc vào đây cho mình 1 mũi nhỏ kép, 1 kép đơn. Móc sang chân một bên cạnh một móc đơn. Sau đó mình sẽ lặp lại tương tự như thế.
mình sẽ làm một làm hai lần lên. Mình sẽ lấy sẽ lên màu nâu để mình không phần mắt. Sau đó mình sẽ khô phần miệng. Sau đó mình sẽ gắn phần ngôi sao vào đây. Là mình đã được một phần mặt kẹp thì ngôi sao miệng cười. Đây là thành quả mình móc xong một mặt kẹp hình ngôi sao cười.